Board Game Day. Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với Board Game Day, nơi mình dành riêng cả một ngày chỉ để chơi board game. Và ngày hôm nay mình muốn mang đến cho các bạn một tựa game mà các bạn có thể sẽ vừa chơi mà phải vừa thèm ăn đấy. Đấy chính là Phố Phở đến từ Rolling Wizard. Ta-da! Phố Phở là card game cạnh tranh dành cho từ 2 đến 6 người chơi, nơi bạn vào vai những học trò của ngài bếp trưởng trong cuộc đua giành quyền thừa kế quán phở gia truyền. Bạn sẽ phải chiến thắng bằng thực lực. Không chỉ thế đâu, bạn còn dễ dàng bị đổ lỗi bởi các đối thủ vào những lúc mất cảnh giác. Vậy phố phở thật sự có gì? Chúng mình cùng nhau khám phá nhé! Thành phần. Đầu tiên đến với thành phần game, chúng ta có 46 thẻ nguyên liệu đảm bảo việc ăn chín uống sôi, bao gồm 9 thẻ bánh phở, 9 thẻ các loại thịt gồm thịt bò, thịt gà, bò viên, 9 thẻ nước dùng, 9 thẻ rau sống, 9 thẻ đồ ăn kèm gồm quẩy, ớt, nước tương, 1 thẻ thịt bò thần kỳ. Trên mỗi thẻ đều có giá trị, mỗi loại nguyên liệu sẽ có giá trị khác nhau, được viết trên góc thẻ bài. Riêng thẻ thịt bò thần kỳ sẽ mang giá trị mà người chơi mong muốn. Tiếp theo là khách hàng, 21 thẻ khách hàng thường, 8 khách đặc biệt và 1 vị vua. Ngoài ra, chúng ta còn một bát phở, 9 thẻ hóa đơn và 48 token thiện cảm có 2 mặt, một mặt cười và một mặt mếu. Chuẩn bị, trộn thẻ nguyên liệu vào thẻ hóa đơn và xào chung tạo ra chồng bài rút. Đối với 2-3 người chơi, phát cho mỗi người 8 thẻ và 8 token thiện cảm. Đối với 4-6 người chơi, phát cho mỗi người 6 thẻ và 6 token thiện cảm. Hãy nhớ lật cái mặt mếu này lên khi nhận các token này nhé. Lưu ý, số thẻ ban đầu bạn có trên tay cũng là số thẻ tối đa bạn có thể giữ trên tay trong suốt trò chơi. Tiếp theo, lấy 3 thẻ khách hàng bất kỳ và một nhà vua, xáo đều rồi để xuống cuối chồng bài khách hàng. Lật 3 thẻ khách hàng đầu tiên, trải bài ra và tạo thành một hàng. Đặt khách hàng đầu tiên lên bát phở. Đây là khách chính. 2 thẻ còn lại là khách chờ. Người chơi gần đây nhất ăn một bát phở sẽ là người bắt đầu trò chơi. Bắt đầu từ người chơi đầu tiên, trò chơi sẽ diễn ra theo chiều kim đồng hồ. Và trong một lượt, một người chơi có thể lựa chọn là một trong 2 hành động sau đây. Đó là phục vụ khách hàng hoặc là nhập thêm nguyên liệu. Về việc phục vụ khách hàng, chúng ta có thể chơi từ 1 đến 5 thẻ theo các cách sau. 1. Phục vụ đơn lẻ, đánh một thẻ bất kỳ trong 3 khách hàng. 2. Phục vụ theo giây, đánh bài theo giây vào một khách hàng. Ví dụ, chuỗi bài với các số liền kề nhau tạo thành một giây như sau. Thứ 3. Phục vụ theo bộ, chơi 2-3 thẻ như nhau. Khi đánh xuống bàn chơi, chia mỗi khách hàng mình muốn phục vụ một thẻ bài. Lưu ý, các bát phở trống đều phải bắt đầu bằng một thẻ nguyên liệu. Bánh phở mang giá trị là số 1. Nếu khách hàng đó đã có thẻ bài đánh tiếp theo phải có giá trị bằng thẻ bài trên cùng hoặc lớn hơn thẻ bài trên cùng một giá trị. Ví dụ, bát phở này có giá trị bằng 3. Thẻ tiếp theo được đánh xuống vào vị trí này chỉ có thể là 3 hoặc 4. Hóa đơn. Nếu muốn trao hóa đơn cho khách hàng, bạn có thể đánh lá bài này mà không cần quan tâm tới các lá bài giá trị trước đó. Khi chơi một thẻ hóa đơn, bạn có thể ngay lập tức loại bỏ những lá bài không mong muốn khỏi tay và rút về những lá bài mới thay thế. Số lượng lá bài mới thay thế này phải bằng số lượng lá bài bạn đã bỏ đi. Hãy để hóa đơn ở bên cạnh người chơi như thế này nhé. Đừng cho vào bát phở vì đây là thành phần không ăn được. Bạn không thể đánh nhiều hóa đơn cùng một lúc, tức là đánh theo đôi ấy, không được đâu. Và mỗi khách hàng bạn sẽ chỉ được đánh một hóa đơn mà thôi. Có ai đi ăn mà lại muốn thanh toán 2 lần đâu, đúng không ạ? Thịt bò thần kỳ. Đây là một lá bài đặc biệt và có thể được xem là bất kỳ giá trị nào từ 1 đến 5. Ví dụ nếu bạn tuyên bố nó là giá trị 5 thì nó sẽ hoạt động chính xác là một lá bài giá trị 5. Ngoài ra, nếu mà lá thịt bò thần kỳ đang nằm trên cùng trong một bát phở của một khách hàng, người chơi có thể chơi bất kỳ nguyên liệu nào lên bát phở đó, bất kể giá trị của lá bài đó là bao nhiêu. Nếu không thích phục vụ khách hàng hoặc không thể phục vụ khách hàng với số lượng nguyên liệu trên tay, bạn cũng có thể lựa chọn hành động nhập thêm nguyên liệu. Nếu chọn hành động này, khi tới lượt, người chơi sẽ loại bỏ toàn bộ thẻ trên tay và phải rút lại đủ số lượng thẻ ban đầu. Nếu chồng thẻ nguyên liệu đã bị rút hết, xáo chồng thẻ bỏ để tạo thành một chồng thẻ bài rút mới và tiếp tục rút thẻ. Sau khi hoàn thành, lượt của bạn kết thúc và đến lượt của người chơi tiếp theo. Yêu cầu của khách hàng. Khách hàng đến ăn quán phở của bếp trưởng, mỗi người một tính. Phải làm sao đây? Trên mỗi lá bài khách hàng có 2 thông tin sau.
1. Nguyên liệu yêu thích. Nếu một nguyên liệu xuất hiện bên cạnh token hình mặt cười, đây đích thị là nguyên liệu yêu thích của họ. Khi phục vụ đúng nguyên liệu yêu thích của khách, lật một token giận dữ trong khu vực người chơi của bạn sang mặt cười. Một đơn hàng sẽ được xem là hoàn thành khi khách hàng đã nhận đủ một thẻ hóa đơn và một thẻ nguyên liệu số 5. Nếu khách chính được phục vụ xong, tất cả người chơi sẽ được lật số token thiện cảm từ mặt mếu sang mặt cười bằng với số sao của khách hàng đó. Nếu khách chờ được phục vụ xong, chỉ người chơi đã đặt thẻ cuối cùng để hoàn thành đơn hàng mới được lật số token thiện cảm tương ứng với số sao của khách hàng đó. 2. Nguyên liệu bị ghét. Nếu một nguyên liệu xuất hiện cạnh token mặt mếu, đây đích thị là nguyên liệu khách hàng không muốn ăn. Ê, nhưng mà bát phở của bếp trưởng là không được thiếu nguyên liệu nào hết, phải làm sao đây? Bạn vẫn phải phục vụ thôi. Nếu khách chê thì hãy đổ lỗi ngay cho người khác bằng cách đẩy cho họ một token mặt mếu. Nên nhớ, bạn phải luôn còn một token thiện cảm và không được bao giờ để mất token hoặc chuyển token cuối cùng của mình cho người khác. Vị khách khi ăn nguyên liệu họ không thích sẽ rời đi ngay và đơn hàng bị coi là thất bại. Bạn sẽ không được nhận token thiện cảm. Bỏ tất cả nguyên liệu và hóa đơn đã phục vụ vị khách đó vào một chồng thẻ bỏ. Rút một thẻ khách mới để bổ sung vào hàng đang xếp. Nhớ là phải xếp hàng theo thứ tự nha. Tuyệt đối không được chen hàng. Trong quá trình chơi game, chúng ta có thể được điểm thưởng người quản lý nguyên liệu tài ba. Bếp trưởng sẽ ưu ái cho những người biết sử dụng hết những nguyên liệu mà họ có. Nếu đã dùng hết tất cả các thẻ trên tay, hãy lật một token mặt mếu sang khuôn mặt cười. Ngay lập tức rút thẻ mới cho tới khi đạt số lượng thẻ ban đầu. Bạn cũng có thể đạt được điểm thưởng danh tiếng hoàn hảo. Bạn đạt được phần thưởng danh tiếng hoàn hảo khi tất cả các token thiện cảm của bạn đều đã được lật sang mặt cười. Xin chúc mừng, bạn đã được nhận về một khách quen. Lấy bất kỳ thẻ khách hàng nào từ chồng khách hàng đã phục vụ. Đặt khách quen này úp xuống trước mặt bạn để đánh dấu. Sau khi nhận khách quen, lật toàn bộ token thiện cảm của mình lại quay lại mặt mếu và tiếp tục trò chơi theo thứ tự. Kết thúc trò chơi. Trò chơi kết thúc bằng một trong hai cách sau. Đó chính là bạn chứng minh được thực lực của mình đối với bếp trưởng bằng cách trở thành người đầu tiên thu về 2 khách hàng thân thuộc. Trong trường hợp cùng lượt đó mà có nhiều hơn một người chơi thu về 2 khách hàng thân thuộc thì ai là người có nhiều token thiện cảm hơn sẽ là người chiến thắng. Cách thứ hai để kết thúc trò chơi đấy là khi nhà vua xuất hiện. Khi này, người thắng cuộc được định đoạt trong tay của nhà vua. Ngài đến thân trình kiểm tra quán phở của bếp trưởng. Và vị vua này ghét nhất trên đời đấy là sự lãng phí và hóa đơn. Khi nhà vua xuất hiện, người chơi sẽ không thể nhận thêm khách quen kể cả khi đạt điều kiện danh tiếng hoàn hảo. Nên số token người chơi giữ sẽ vẫn luôn giữ nguyên hiện trạng. Khi lật ra thẻ khách hàng là nhà vua không cần xếp hàng mà lập tức trở thành khách chính, đẩy khách chính hiện tại về hàng chờ. Nhà vua được phục vụ thành công khi nhận thẻ nguyên liệu số 5 mà không cần thẻ hóa đơn. Nếu phục vụ nhà vua thành công, mỗi người chơi lật 3 token thiện cảm từ mặt mếu sang mặt cười, rồi từ từ đón chờ hình phạt lãng phí nguyên liệu. Nếu cố chấp phục vụ hóa đơn cho nhà vua, dù biết là ngài không thích, ngài sẽ bỏ đi và phạt người chơi bằng hình phạt lãng phí nguyên liệu, đồng thời kết thúc trò chơi và bước vào giai đoạn tính điểm cuối game. Hình phạt lãng phí nguyên liệu. Hình phạt của nhà vua như sau. Bắt đầu từ người chơi đầu tiên, tất cả người chơi lần lượt công khai số thẻ còn lại trên tay. Lưu ý, thẻ hóa đơn và thẻ thịt bò thần kỳ không bị tính vào hình phạt lãng phí nguyên liệu. Với mỗi giá trị khác nhau trong các thẻ đang giữ, không tính những thẻ trùng số, hãy lật một token thiện cảm từ mặt cười sang mặt mếu. Nếu không còn token mặt cười để lật sang mặt mếu, hãy lấy thêm token mặt mếu từ nguồn dự trữ. Nếu nguồn dự trữ đã hết, bạn được lấy token từ một người chơi bất kỳ. Sau khi chịu phạt, nếu bạn đã thu thập về một khách quen, bạn được lật một mặt tức giận thành mặt cười. Sau đó tất cả người chơi so sánh token thiện cảm ở mặt cười của mình. Người có nhiều token mặt cười nhất sẽ nhận được ân huệ của nhà vua và giành chiến thắng. Nếu hòa, người có ít token mặt mếu nhất sẽ giành chiến thắng. Nếu vẫn hòa, những người chơi hòa nhau cùng nhau chia sẻ chiến thắng. Và đó là toàn bộ luật chơi của phố phở. Các bạn thấy trò chơi này như thế nào? Các bạn đã thèm ăn phở chưa? Trong video tiếp theo, mình sẽ cùng chơi trò chơi này với 3 khách mời vô cùng đặc biệt. Các bạn hãy cùng nhau đón chờ nhé! Còn bây giờ thì bye bye!